bright examples of the natural purifying equipment of Lake Baikal. Some organisms whose body act as a filter and purify the water of Lake Baikal. The first creatures I'd like to introduce you are located right over here. Let's do it this way. Probably would be better for you to have a look. Đây là một số những cái gọi là sinh vật ở trong nước. That's the way they look through the microscope. Quý vị có thể nhìn thấy nó giống như hạt cát, nhưng mà nếu như mà mình nhìn qua kính hiển vi thì nó là những sinh vật như thế này đấy ạ. In a wild, they are absolutely transparent and colorless, and you cannot see them. But there are billions of them at Lake Baikal, at the water of Lake Baikal. Nó có thể chuyển đổi màu thành màu trong suốt và quý vị có thể không nhìn thấy được, nhưng mà nó có hàng triệu, hàng tỷ các con sinh vật này ở trên hồ Baikal. But you know that when the scientists, it is called Epishura. It's tiny little crustacean. So when the scientists discovered Epishura and studied its effect, the way it purifies the water of Lake Baikal, they were so much enthusiastic. They wanted to spread it all over the world because there are so many people suffering from lack of pure drinking water. It couldn't survive anywhere. Since then, UNESCO included Lake Baikal in the list of the World Heritage, and we started to call it the well of the planet. That contains, as I told you, practically a quarter of pure drinking water of the whole planet. Và các con sinh vật này nó là một trong những cái hệ sinh thái để lọc cái hệ thống nước ở trên hồ Baikal, và nó không tồn tại ở bất cứ một cái nơi nào khác trên thế giới. Tất cả kể cả người ta có mang tới các cái khu vực hồ khác, nó cũng không thể tồn tại được. Và chính vì thế sau khi mà biết được điều này thì UNESCO đã liệt cái danh sách hồ Baikal vào danh sách là một trong những địa danh được bảo vệ nhất trên thế giới, và nó là một trong những cái gọi là cái hệ, tức là có một cái hệ sinh thái đặc biệt mà không có bất cứ nơi nào có được. Of course, the scientists tried to adopt them to survive in any other water resources. It couldn't survive anywhere. There is none even in the river Angara. But river Angara is the same Baikal water. It flows out of Lake Baikal. They do not live there. Và các nhà khoa học đã tìm mọi cách và đã tiến hành rất nhiều các thí nghiệm khác nhau để đưa các loài sinh vật này có thể sống được ở các cái khu vực hồ khác trên thế giới. Tuy nhiên người ta đã không thành công và nó không tồn tại ở bất cứ cái mặt nước, tức là cái bề mặt nước ngọt nào trên thế giới, kể cả ở trên cái dòng sông Ankara. Mặc dù các quý vị biết rằng là sông Ankara nó là cái hệ sinh thái nước hồ từ hồ Baikal chảy ra, tuy nhiên cái hệ sinh thái các con sinh thái này thì nó cũng không sống được ngay cả ở trong cái dòng sông Ankara. There's a great variety of crustaceans of various kind and of various size. So they live at all the levels of Lake Baikal. They also purify the water of Lake Baikal and help it to keep clean. So over here you can see another representative of crustacean that live at the lake. It's not a big one, there are some bigger ones. And using the submarine, scientists noticed that as closer to the bottom they go, the more giants they can meet there. So the average size of the shrimp, of the crustacean they meet in the upper layer is this size, but as closer they go to the bottom, they grow up to this size or even bigger. Đây cũng là một trong những cái loài động vật mà gọi là có tác dụng làm sạch nước hồ Baikal. Và cái con sinh vật này ở trên nó có hiện diện ở trên tất cả các loại gọi là các mực nước khác nhau của hồ Baikal. Ở phần phía trên mặt nước hồ, tức là mặt nước phía trên, thì cái kích cỡ của con vật này nó nhỏ hơn, nhưng mà càng ở phía dưới, càng ở phía đáy hồ hơn thì là cái kích cỡ con vật này nó càng lớn hơn. Con này nó tên là con These crustaceans people don't get commercially because there's no need. There's a very special kind of crustacean, because even if you take the bigger ones, the flesh that can be eaten by a human being is less than 2 grams. There's nothing to eat. But they're hard workers and they do purify the water of Lake Baikal, and we're very grateful to them. Cái con vật này thì tuy nhiên người ta không sử dụng làm gì trong các mục đích thương mại cả, bởi vì là cái kích cỡ nó rất là nhỏ và nó rất là nhẹ, nên người ta không thể sử dụng nó để ăn uống cái gì được cả. Cho nên là nó chỉ có mục đích là để làm sạch các loại nước hồ. There are plenty of other organisms that we cannot demonstrate here because they cannot possibly be kept in such conditions. But I'd like to tell you that there's a great variety of enigmas of Lake Baikal. For example, using the submarines, people managed to get to the bottom of Lake Baikal and they discovered the most ancient flat worm on our planet. And it is called Turbillaria planaria. The average size of the flat worm at the upper layer is roughly the diameter of the human being hand. But as closer they managed to get to the bottom, they managed to find giants, like this size probably. And they've been studying them as well, and they noticed that if they, let's say, take this Turbillaria planaria worm, flat worm, and cut it like pizza into many pieces, within few hours every piece will grow to a bigger animal. Cái hệ sinh thái ở dưới hồ Baikal thì thực sự nó là một cái bảo tàng cũng như là một
cái điều bí ẩn mà người ta khó có thể giải được. Ví dụ như là khi người ta dùng cái hệ thống tàu ngầm quan sát dưới đáy hồ Baikal thì người ta có tìm được những con côn trùng rất là lớn. Nó có thể con côn trùng có thể bằng cái bàn tay người, và thậm chí dưới sát đáy hồ ở mức nước sâu hơn người ta có thể tìm thấy những con trùng cái kích thước rất lớn hơn rất nhiều. Và khi người ta thử cắt cái con trùng đó thành các miếng khác nhau thì trong vài tiếng thì những cái miếng nhỏ đấy nó lại bắt đầu phát triển thành một con côn trùng hoàn thiện và là có một con trùng lớn. So in Lake Baikal, besides the live creatures, we also have those that considered to be neither the plant nor the animal, like sponges. You know, sponges live in the seas and oceans. We have a great variety of sponges. And do you know how to identify the age of the sponge? Like when we cut the tree, we count the rings. We're supposed to take a look to the shape of the sponge. Sometimes they grow like cactuses, one little ball above the other, and we count those balls. Sometimes they grow like pyramid with the white top at the top, and there are little waves on the surface. We count those little waves. Sometimes we have a great variety of flat sponges. Please be careful. Flat sponges, and like on the surface of turtle there are little squares we're supposed to count to identify the age. We're supposed to count little holes on the surface of the sponge. Và cũng giống như là ở bất cứ đại dương nào thì nó tồn tại những cái hệ sinh thái nửa động vật và nửa thực vật, giống như là cây san hô đấy. Thì cái cây san hô ở đây quý vị có biết rằng là cách người ta đo cái tuổi đời của các cây san hô này như thế nào không? So cây thì người ta có thể đo bằng các cái vòng phát triển, tức là cái vòng gỗ xung quanh cái thân cây. Nhưng mà ở đây thì người ta có thể là có những cái cây san hô thì nó mọc từng chồng các lớp khác nhau, và người ta đến những cái mấu gọi là phát triển chồng lên với nhau thì người ta tính được tuổi đời, hoặc là người ta đến những cái lỗ ở trên cái thân cây san hô đó thì cũng tính được tuổi đời của nó, hoặc là có những cái cây thì nó mọc theo chiều phương tự khác thì là đến những cái điểm trồng, cái điểm phát triển của cái khác đấy, và người ta tính được tuổi đời của cây san hô. the average age of the sponges that live at the lake is 200 years old. Và là tuổi đời trẻ nhất của các cái loại san hô ở đây nó khoảng 200 năm. Over here you can see the seals, but later we will see them alive and we'll talk about them. The only thing I can tell you here is that the female seal give birth in February on the ice. That is why the cubs that are born, they are absolutely white, not like this yellow, but normally white, snow white, and they cannot possibly sing on the snow. But as they are probably 2-3 weeks old, they start changing the color to light gray, dark gray, and almost brown. So if you take a look to the adult seal and its fur is wet, it is dark brown. But when they are on the surface, sunbathing, so they dry, and of course they are silver gray. Quý vị có thể nhìn thấy kia đó là hình ảnh cái con hải cẩu ở trên hồ Baikal. Thực ra thì khi mà nó nằm ở trên tuyết thì nó sẽ có màu trắng, và khi các con khi mà nó sinh sản của nó sẽ là sinh sản vào tháng 2. Khi mà nó ướt ấy, thì là cái màu của nó màu xám nâu, màu xám. Tuy nhiên khi mà nó khô ấy, thì là nó phơi nắng ấy, thì cái màu của nó sẽ sáng hơn. Over here, I'd like to draw attention to some fish families and tell you that there are over 60 fish families that live at the lake. There's a great variety of fish that lives at the lake. There are plenty of predators. Some of them we'll see in the aquarium. This is taimen, also a predator. Take a look to its teeth. But now I'd like to tell you about the endemic of Lake Baikal. This oil fish, galamyanka. This is the viperous endemic of Lake Baikal. It means that this fish in its body contains a great concentration of fish oil, and over 65%. And it means that because of this concentration of oil, it manages to migrate, think about it, not horizontally, but vertically. A few times a day it gets to the upper layer and then to the very bottom, but it doesn't have any problem with decompression, and the water pressure doesn't smash it. Ở đây thì trên hồ Baikal có rất nhiều các cái họ cá khác nhau, với khoảng trên 65 các gia đình các loại họ cá khác nhau. Thì chúng tôi có thể thấy rằng là có rất nhiều loại cá, nhưng mà tôi đặc biệt chú ý đến cái dòng cá kia, tức là cái cá này ấy, thì cái tỷ lệ dầu cá rất là cao. Tuy nhiên thì ở đây nó có điều đặc biệt là cái việc biến đổi cái độ sâu, tức là cái áp suất dưới nước nó không ảnh hưởng gì đến con cá này cả. Nó có thể một vài lần nó ngoi lên trên mặt nước và nó có thể chìm xuống rất sâu tận dưới đáy hồ, nhưng mà nó không bị ảnh hưởng bất cứ một cái điểm gì về mặt áp lực nước. Nếu bình thường chúng ta mà lặn ấy, chúng ta chỉ lặn đến mức độ khoảng mấy chục mét nhất định thôi là chúng ta đã bị cái áp lực nước dưới kia là ép cho mình không thể thở nữa rồi. Nhưng đối với con cá này thì
nó lên và nó xuống chuyện mấy chục lần trong một ngày, chuyện rất bình thường và không có bất cứ một cái gì ảnh hưởng đến cái hệ thở của nó cả. Another very interesting detail about this fish that this fish doesn't lay any fish eggs. There's no caviar. There are thousands of alive fish. Ở đây thì con cá này nó không đẻ trứng mà nó lại đẻ con. Well, these are not alive, of course. They are Tất nhiên cái này, exhibits, con but này là không you phải là can con see. cá sống, nhưng mà đấy là cái mô hình của con cá con. So it's not a mammal. It's just a fish, but it gives life to thousands of alive fish. Okay. What else I'd like to draw attention? I'd like to draw attention to these bottles where you can see the fish like Baikal famous for. That is called omul. Omul. O-M-U-L. And here you can see the age, 2.5 months and 2 years. You see this length of the body, the difference in the length of the body is less than 1 centimeter. What it means? It means that all the organisms that live at Lake Baikal, they grow very, very slow. The average size fish we buy at the market, we order in the restaurant, is roughly starts from 7 years old, 7, 10, 12, and so on and so forth. Ở đây quý vị có thể nhìn thấy một loạt những cái phần trưng bày với các cái lọ khác nhau. Ở trong những cái lọ đấy quý vị có thể nhìn thấy những con cá kích cỡ khác nhau. Thì quý vị nhìn thấy rằng cái ống đầu tiên, cái con cá nhỏ nhỏ cỡ khoảng 5 cm, đó là con cá vào 2,5 tháng tuổi. Và cái con cá phía bên cạnh đó là 2 tuổi. Và sau đó tăng dần lên 3 tuổi, 4 tuổi, 5 tuổi, 6 tuổi. Và cái bình con cá to nhất đây là 11 tuổi. Thì ở đây chứng tỏ cái điều gì? Chứng tỏ là cái cơ quan trong con cá này nó phát triển rất là chậm. Và bản thân khi mà các con cá mà quý vị ăn ở trên này thì nó vào có khoảng từ đời khoảng từ 6 đến 7 năm. Chứ không phải là như con cá chúng ta nuôi bây giờ là chúng ta mấy tháng chúng ta có thể là đưa vào trong hồ được rồi. And to illustrate a great example of the water pressure of Lake Baikal, I'd like to draw attention to this equipment that is called batometer. You know, it used to be a cylinder that made of very good metal, heavy metal. And normally it is used to make tests of water at various levels. So people tie it to the rope, go on boat, drop to the water, open this little door with the help of another rope. Water gets in, they close it, pull it up, bring to the laboratory and make tests. So this one was forgotten for 10 minutes at the depth of 200 meters. See, it was smashed by the water. But it's a very good heavy metal. You can try how heavy it is. Đây là một trong những cái dụng cụ để đo cái áp lực nước và người ta lấy cái thí nghiệm nước ở phía dưới độ sâu. Và khi mà cái này được thông thường thì là người ta thả cái này xuống, người ta sẽ mở ra lấy nước và sau đó thì người ta đóng lại và kéo nó lên trên. Và quý vị có thể hình dung được là cái áp lực nước ở hồ Baikal nó ở mức độ như thế nào khi cái xi lanh này được thả xuống dưới độ sâu 200 m. Và khi kéo lên thì nó bị biến dạng như thế này, chứng tỏ là cái áp lực nước dưới hồ Baikal là cực kỳ lớn. Now you can think and imagine what's supposed to happen with this fish traveling from the top to the very bottom. Và từ cái việc mà cái áp lực nước lớn như thế thì quý vị có thể hình dung được là cái con cá mà chúng ta đang nhìn thấy trước mặt chúng ta đó thì cái độ dẻo dai của nó như thế nào. Nó có thể ngoi lên trên mặt nước và bơi xuống lặn đến tận dưới đáy hồ ở mực sâu khoảng cả nghìn mét. Okay, let's go further. Việt Nam thì chỉ nghĩ đến cách. Nếu thấy đoạn video này không làm mất thời gian của quý vị và các bạn, vui lòng ủng hộ kênh bằng cách nhấn vào nút chuông hoặc subscribe hay logo suutapHAY để nhận thông báo các video tiếp theo. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.